Vâng, xin chào anh em ngành nhôm kính nhé. Hôm nay em gửi tới anh chị con máy cắt 05S bệ liền, cải tiến hơn với dòng 05 cũ. Đây, khung bệ rất chắc chắn. Em đi qua một vòng cho anh chị xem. Máy cắt 05S, giá cả cực kỳ hợp lý luôn. Anh chị có thể liên hệ với em Đức 090 823 8302 để em báo giá cho anh chị. Máy cắt 05S bên em là lưỡi cắt 400, xoay hai góc 45 90 tự động. Lưỡi cắt là lưỡi cắt Wimero anh chị nhé. Công nghệ Đức. Anh chị cắt thoải mái luôn, kể cả nhôm sinh phan nhập khẩu. Đây. Con này dành cho xưởng nhỏ, được cải tiến hơn rất nhiều. Dây liền thân, có bệ đỡ nhôm luôn. Motor một đầu là 1,5 kg ạ. Bên em có hai cơ sở. Cơ sở thứ nhất ở Nhổn, thành phố Hà Nội. Cơ sở thứ hai ở Nguyễn Đức Trinh, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Anh chị có thể liên hệ với em Đức 090 823 8302 để em báo giá tốt nhất cho anh chị. Cảm ơn anh chị đã theo dõi.